This one deep fry fish. I use a lot of spices. Salt and spices mixed up together. Deep fry, just finished cook. Oh, so yummy. Oh, steaks again, this one. Look, oh, very juicy. So bong on mà chiên sạch cổ thì đang có chút chút hộp sạch cổ mà chứ ngay nhé mà đấy, đạo cương cái đây phải lỡ chiên hơi á bà mấy cái hai là bà đóng đóng á bà sẽ một thằng đóng đóng á chứ ngay nhé mà mảnh thùng chiên hơi nữa à, chiên trầy thế nè tại em đã cương cái đây cho nó vào cương hơi cho nó chụp bạch á anh coi cả lá màu có nhiều chiên chung chiên hai mà nhé mong bốn ôi chả nhé mong bốn mà nè nên đã cơm cái đây cho nó mà hơi tịt tịt nhé cơm cái đây cho nó đã chả nhé mà mong bốn ô mà nè mong bốn nói chả nhé mà thế mà chả nhé